Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm, kể cả khi bạn ở rất xa. Tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm, kể cả khi bạn ở rất xa. Tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm, kể cả khi bạn ở rất xa. Tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm, kể cả khi bạn ở rất xa. Tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm, kể cả khi bạn ở rất xa. Tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm, kể cả khi bạn ở rất xa. Tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn
sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm. Kể cả khi bạn ở rất xa, tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm. Kể cả khi bạn ở rất xa, tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống. Dù bạn không ở bên cạnh tôi vẫn cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Âu yếm và ôm tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Tình yêu của tôi dành cho bạn không ngừng lớn lên và không bị mất đi. Tôi yêu bạn ngày càng nhiều. Tôi nhìn thấy bạn trong giấc mơ mỗi đêm. Kể cả khi bạn ở rất xa, tôi không bao giờ ngừng nghĩ về bạn. Bạn là người duy nhất đối với tôi. Tôi yêu bạn rất nhiều. Cho dù có chuyện gì xảy ra, tình yêu của tôi dành cho bạn sẽ mãi mãi trường tồn. Tôi gắn bó với bạn trong mọi tình huống.